Xin chào các TMGers đã quay trở lại bản tin số 3 của năm 2023. Hãy cùng điểm lại những hoạt động chính của TMG trong thời gian vừa qua. TMG giới thiệu các sản phẩm du lịch nổi bật tại Nhật Bản. TMG tiếp tục quảng bá hình ảnh du lịch Quảng Nam với dự án Visit Quảng Nam. TMG tổ chức sự kiện giao lưu với báo chí Việt Nam và quốc tế tại Quảng Nam. TMG gây ấn tượng mạnh tại Hội chợ du lịch quốc tế Việt Nam VITM 2023. TUI Blue Nam Hội An ra mắt dịch vụ đua xe địa hình ven biển TUI Blue Beach Trek nhân dịp kỷ niệm 3 năm thành lập, bình chọn cho hãng hàng không Hải Âu tại giải thưởng World Travel Awards 2023. Chung tay bảo vệ môi trường cùng Victoria Châu Đốc và Victoria Núi Sam. Trekking khám phá núi Hàm Lợn cùng TMGers. Trong khuôn khổ chuỗi sự kiện xúc tiến du lịch Việt Nam tại nước ngoài 2023, TMG đã phối hợp với hãng hàng không quốc gia Vietnam Airlines tổ chức hội thảo xúc tiến thương mại du lịch giữa Việt Nam và Nhật Bản tại thủ đô Tokyo và Osaka hồi cuối tháng 3 vừa rồi. Tham dự sự kiện từ phía TMG có bà Thủy Trân, Tổng giám đốc Vivu Journeys Việt Nam và bà Sayuri Hiroi, quản lý phát triển kinh doanh TMG. Tại sự kiện, đại diện của TMG bà Sayuri Hiroi cho biết năm nay TMG đã mang đến nhiều sản phẩm du lịch độc đáo ở những điểm đến đẹp nhất Việt Nam để giới thiệu tới du khách Nhật Bản. Trong đó, du khách đặc biệt quan tâm tới các sản phẩm như khu nghỉ dưỡng 5 sao TUI Blue Nam Hội An, khu nghỉ dưỡng biển và spa Victoria Hội An, khu cắm trại cao cấp Metro Lodge Glamping và nhiều sản phẩm khác. Đây đều là những sản phẩm du lịch nổi bật đã và đang nhận được sự yêu mến của đông đảo khách du lịch trong và ngoài nước. Chúng tôi hy vọng ngành du lịch Việt Nam nói chung và TMG nói riêng sẽ đón được nhiều du khách Nhật Bản tới đất nước chúng ta hơn trong năm 2023. Cũng cuối tháng 3 vừa qua, TMG cùng Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Quảng Nam đã ký biên bản ghi nhớ hợp tác về quảng bá du lịch trong năm 2023 với dự án Visit Quảng Nam tại khu nghỉ dưỡng TUI Blue Nam Hội An. Lễ ký kết có sự tham gia của Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam, ông Hồ Quang Biểu, Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Quảng Nam, ông Nguyễn Thanh Hồng, cùng nhiều cán bộ khu vực. Phía TMG có Chủ tịch CEO Trần Trọng Kiên, Ban Giám đốc cùng nhiều lãnh đạo của tập đoàn. Với sự kiện này, TMG một lần nữa thể hiện quyết tâm hỗ trợ Quảng Nam xây dựng cách làm du lịch xanh trong kỷ nguyên công nghệ số. Trọng tâm chiến lược này là TMG hỗ trợ Quảng Nam xây dựng và vận hành hiệu quả trang web của Visit Quảng Nam từ năm 2022. Trang web Visit Quảng Nam là nền tảng đầu tiên của Quảng Nam nói riêng và Việt Nam nói chung giới thiệu về du lịch bền vững, đã được các chuyên gia của chương trình du lịch bền vững Thụy Sĩ tư vấn về nội dung. Với nhiệm vụ quảng bá trên nền tảng số, visitquangnam.com là địa chỉ cung cấp đầy đủ các thông tin hữu ích, truyền cảm hứng để khách du lịch bốn phương tìm về xứ Quảng, tìm hiểu những nét đẹp độc đáo của văn hóa, ẩm thực và con người nơi đây. Hãy truy cập ngay trang web visitquangnam.com để khám phá và tìm hiểu thêm về nét đẹp văn hóa và con người của thành phố du lịch Quảng Nam nổi tiếng. Từ ngày 12 đến ngày 15 tháng 4 tại Quảng Nam, TMG đã tổ chức sự kiện giao lưu với báo chí Việt Nam và quốc tế với sự kiện See and Believe, thanh âm của biển, chương trình dài 4 ngày 3 đêm với nhiều hoạt động giải trí, giao lưu, đêm gala diễn ra tại hai cơ sở nghỉ dưỡng biển hàng đầu TMG ở Quảng Nam là TUI Blue Nam Hội An và Victoria Hội An. Tham gia sự kiện có ông Nguyễn Thanh Hồng, Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Quảng Nam, Chủ tịch kiêm CEO TMG Trần Trọng Kiên, diễn giả truyền thông Lê Quốc Vinh, Chủ tịch tập đoàn Lê Group, cùng nhiều phóng viên, biên tập viên đến từ các đơn vị báo chí lớn tại Việt Nam và Hàn Quốc. Với nội dung chương trình vô cùng đặc sắc, See and Believe, thanh âm của biển, mang đến cho khách mời những câu chuyện trao đổi về du lịch Việt Nam, về bảo tồn biển, chương trình hè tại Quảng Nam. Đặc biệt trong đêm gala 14 tháng 4, Chủ tịch kiêm CEO TMG Trần Trọng Kiên chia sẻ, TMG hướng tới trở thành công ty Net Zero vào năm 2026 trong hành trình không những tiếp tục phục vụ tốt du khách quốc tế mà còn làm hài lòng thị trường khách du lịch trong nước. Ông Kiên nhấn mạnh điều quan trọng nhất trong tất cả những gì chúng tôi làm là cố gắng để ngày hôm nay tốt hơn ngày hôm qua trong phát triển bền vững, không làm ảnh hưởng đến môi trường và tương lai, đồng thời góp phần hỗ trợ kinh tế địa phương. TMG xin cảm ơn các quý khách mời đã tham gia chương trình và hy vọng quý vị đã có những kỷ niệm đáng nhớ và trải nghiệm tuyệt vời trong chuyến đi 4 ngày 3 đêm tại TUI Blue Nam Hội An và Victoria Hội An của TMG. Trong tháng 4, từ ngày 13 đến 16 tháng 4, TMG đã cùng nhiều tập đoàn du lịch và khách sạn hàng đầu tham gia Hội chợ du lịch quốc tế Việt Nam VITM 2023 tại Trung tâm Triển lãm Quốc tế Cung văn hóa Lao động hữu nghị Việt Xô, Hà Nội. Đây là hội chợ quốc tế hàng đầu của Việt Nam và có tầm cỡ trong khu vực, diễn ra từ ngày 13 đến 16 tháng 4 tại Hà Nội. Với hơn 450 gian hàng, hội chợ VITM 2023 đã thu hút hàng ngàn người mua và khoảng 2.500 doanh nghiệp đến tham quan và làm việc tại sự kiện. Tại hội chợ, TMG đã gây ấn tượng với nhiều gói ưu đãi hấp dẫn, giảm giá từ 15 đến 70% cho các sản phẩm du lịch tiêu biểu của tập đoàn tại các địa điểm du lịch đẹp nhất Việt Nam trải dọc khắp 3 miền. Khách hàng khi đến với gian hàng của TMG không chỉ nhận được sự tư vấn tận tình mà còn có cơ hội tham gia nhiều trò chơi thú vị như bốc thăm trúng thưởng, vòng quay may mắn, check-in nhận quà. Chúng tôi xin được gửi lời cảm ơn đến các quý đối tác, quý khách hàng và đồng nghiệp trong ngành du lịch đã ghé qua gian hàng của TMG tại hội chợ VITM vừa qua. TMG luôn hân hạnh và mong chờ được tiếp tục đón tiếp quý vị trong các sự kiện tiếp theo.
Vừa qua, khu nghỉ dưỡng Tui Blue Nam Hội An đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 3 năm thành lập với sự tham gia của các lãnh đạo tỉnh Quảng Nam, thành viên ban lãnh đạo của Team G và các trưởng bộ phận nhân viên của khu nghỉ dưỡng. Phát biểu tại sự kiện, Chủ tịch và CEO Team G, ông Trần Trọng Kiên chúc mừng lễ kỷ niệm đặc biệt có ý nghĩa của Tui Blue Nam Hội An. Đồng thời, ông cũng bày tỏ niềm tin về một tương lai tốt đẹp sau nhiều khó khăn trong những năm qua để Tui Blue Nam Hội An tiếp tục sứ mệnh mang những sản phẩm du lịch đặc sắc và đẳng cấp đến cho khu vực phía Nam của tỉnh Quảng Nam. Ông Anton Vespalov, giám đốc Tui Blue Nam Hội An đã chia sẻ về dịch vụ mới của khu nghỉ dưỡng nhân dịp kỷ niệm 3 năm, dịch vụ lái xe địa hình ven biển Blue Beach Trek. Đây là đường đua địa hình dài 1 km được xây dựng ngay trên nền cát và địa hình tự nhiên ven biển, được thiết kế cho những người đam mê bộ môn đua xe địa hình. Chính địa hình không bằng phẳng của đường đua off-road ven biển mà người tham gia trải nghiệm không những sẽ được trải qua những giây phút thử thách đầy phấn khích mà còn được chiêm ngưỡng vẻ đẹp của bãi biển Tam Tiến, một trong những bãi biển đẹp và hoang sơ nhất của Việt Nam. Đồng thời, Blue Beach Trek cũng được thiết kế đáp ứng các tiêu chuẩn an toàn quốc tế với đội ngũ nhân viên được đào tạo bài bản để đảm bảo sự an toàn cho du khách trong quá trình trải nghiệm dịch vụ mới lạ này. Hàng không Hải Âu, một thành viên của Team G, rất vinh dự lần nữa được nhận đề cử tại Giải thưởng Du lịch Thế giới 2023 tại hạng mục hãng hàng không vận hành thủy phi cơ hàng đầu châu Á. Hãy cùng Team G làm theo 4 bước sau đây để bình chọn cho Hàng không Hải Âu trong mùa giải năm nay. Bước 1. Truy cập www.worldtravelawards.com, chọn mục Vote. Bạn có thể đăng ký tài khoản mới hoặc đăng nhập. Đối với tài khoản mới, vui lòng truy cập email để xác minh tài khoản. Bước 2. Chọn mục Asia. Bạn sẽ nhìn thấy danh sách các giải bình chọn của năm nay, kéo xuống và chọn hạng mục theo thứ tự bằng chữ cái Asia's Leading Seaplane Operator. Bước 4. Chọn Hải Âu Aviation. Vậy là bạn đã bình chọn thành công cho Hàng không Hải Âu. Chúng tôi xin trân trọng cảm ơn sự tin yêu và ủng hộ của quý vị và các bạn. Ngày 13 tháng 4 vừa qua, khách sạn Victoria Châu Đốc và Victoria Núi Sam đã phối hợp cùng Phòng Văn hóa và Thông tin thành phố Châu Đốc tổ chức Ngày hội xanh. Gần 80 thành viên của hai khách sạn và người dân địa phương đã cùng chung tay thu gom rác thải, dọn dẹp vệ sinh tại bờ kè dọc công viên 30 tháng 4, trả lại cảnh quan sạch đẹp cho công viên của thành phố. Năm nay, Ngày hội xanh một lần nữa được tổ chức nhằm lan tỏa thông điệp sống xanh, khuyến khích nâng cao trách nhiệm và thay đổi nhận thức của cộng đồng vì một lối sống bền vững hơn. Tham gia hoạt động ý nghĩa này, các TMGers đã góp phần không nhỏ vào công cuộc bảo vệ môi trường của thành phố, đúng với giá trị văn hóa tử tế kindness mà Team G luôn hướng tới. Năm 2023, hoạt động leo núi hàng năm của các TMGers lần nữa được tổ chức sau nhiều lần gián đoạn vì đại dịch Covid-19. Năm nay, hành trình của TMGers có sự khác biệt so với các năm trước. Với sự dẫn dắt của trưởng đoàn, chủ tịch và CEO Trần Trọng Kiên, các TMGers Hà Nội đã bắt đầu chuyến trekking tại núi Hàm Lợn tại Hà Nội vào ngày 8 tháng 4 vừa qua. Cả đoàn bao gồm các thành viên đến từ Team G, TMGH và Vivu Journey Hà Nội đều đã hoàn thành trọn vẹn cung đường dài 13 km. Anh Kiên, trưởng đoàn như thường lệ đã hoàn thành chặng đường với thời gian ấn tượng 2 tiếng đồng hồ. Chuyến đi là cơ hội để các TMGers được thưởng thức cảnh đẹp hùng vĩ của núi rừng Hàm Lợn. Đây cũng là thời gian quý giá để các thành viên được giao lưu, vui vẻ và kết nối với nhau, đồng thời lên dây cót cho quý 2 của năm 2023 thật thành công và hiệu quả. Chúng tôi cũng xin khép lại bản tin Team G số này tại đây. Mọi đóng góp xin được gửi về hòm thư intercom@tmgroup.vn. Hẹn gặp lại các bạn vào các bản tin Team G trong tháng tới.